Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm cái món tráng miệng nè, vừa mới lạ mà vừa thơm ngon nữa. Kết hợp giữa nước dừa tươi cùng với cái màu lá dứa, sữa và nước cốt dừa. Dừa có cái độ giòn ngon thì mình làm vậy nè, các bạn để vào tủ lạnh đó, mình ăn trong vòng 1 tuần nha. Rất là dễ mà nhanh nữa. Bây giờ thì mình cùng thực hiện nè. Ở đây mình có một trái dừa xiêm. Lấy hết cái phần nước cho qua bên đây. Rồi chút nữa mình sẽ lường phần nước này nha. Tiếp theo mình có là 500ml nước lá dứa, mình xay ra từ 10 cái cọng lá dứa tươi á cho nó có màu đẹp. 500ml nước cốt dừa thì mình dùng 300g dừa nạo á, vắt lấy nước. Đây là nước dừa tươi hồi nãy nè, mình lường lấy 300ml nha. Công thức này thì làm giống vậy nó giòn ngon. Một cái túi sữa tươi có đường 220ml. Mình dùng cái gói bột cao cao giòn này nè, agar 25g. Đường thì mình dùng nửa chén. Rồi bây giờ mình sẽ chia đều ra. Một cái gói này 25g thì chia ra làm 3 phần. Mỗi một muỗng cà phê mà các bạn lường cho nó hơi vuông có ngọn lên á, là 5g, mình dùng 2 muỗng nha. Đường mình cũng chia đều ra. Nếu như thích ngọt nhiều hay ngọt ít á, thì các bạn gia giảm cái lượng đường. Trộn sơ cái nha. Phần này á, thì mình cho nước lá dứa vô. 500ml nước lá dứa. Nước lá dứa mà các bạn xay ra á, thì chút nữa mình nấu lên nó sẽ hơi lợn cợn chút xíu, nhưng mà cái màu tự nhiên, ăn nó ngon. Rồi bây giờ mình sẽ lường tiếp một muỗng cà phê vung nè, 5g. Rồi cũng cho đường vô luôn. Cũng chia ra vậy đó. Cái lượng này á, thì mình cho cái nước dừa tươi. Nước dừa tươi nó cũng ngọt rồi á. Cho vào hết luôn nha. Các bạn cũng trộn sơ cái. Thì mỗi một cái phần vậy nè, mình trộn cho nó tan rồi mình để đây. Tiếp theo còn lại 10g á, 2 muỗng cà phê vung. Là tổng cộng 3 loại mình chia một gói á. Phần đường còn lại cho vô luôn. Đây là cái nước cốt dừa. Thì cái lớp nước cốt dừa mình sẽ cho nó hơi ngọt đậm đà hơn những cái lớp còn lại á. Sau khi để rau câu cho nó nở 10 phút thì bắt lên trên bếp, mình sẽ khuấy đều với lửa vừa. Khuấy cho cái rau câu này nó sôi bùng lên để cho nó chín. Rau câu bắt đầu sôi nè, thì lá dứa tươi xay ra nên các bạn thấy nó sẽ hơi lợn cợn chút xíu. Nó sôi lên rồi mình để khoảng chừng 2 phút nữa là được cho rau câu nó chín. Mình làm cái hỗn hợp này nó sẽ đặc cho nên là nó giòn, thì mình không có cần phải nấu lâu đâu. Dùng cái hộp này, các bạn có khuôn hoặc là cái sửng gì cũng được, mình cho vô nha. Hỗn hợp này thì mình để cho nó bay hơi bớt, rồi mình hãy cho vô cái hộp. Cho vô thì mình gót vô rồi cái mình chừa lại một ít nha, chút xíu nữa mình sẽ làm cái lớp màu lá dứa. Còn cái hộp này các bạn sẽ để đây, mình chờ cho nó nguội để cho nó đông lại. Chờ khoảng nửa tiếng nó nguội thì nó đông lại nè, nó đặc cứng lại vậy là được nè. Sẽ lấy ra khỏi cái hộp. Thì mình sẽ làm tạo hình cho cái lá dứa này. Đây, một cái khuôn lá dứa, thạch rau câu giòn. Có thể làm bào sợi hoặc là mình bào lát mỏng để mình ra được cái hình dạng mỏng. Chút xíu nữa mình sẽ xếp nó lại nha. Cứ bào tiếp tục, mình bào cho nó mỏng. Thì cái rau câu này nó đặc cứng cho nên là bào nó dễ lắm. Còn nếu mà các bạn thích nó dẻo thì mình dùng rau câu dẻo. Đây những cái lát mình đã bào ra xong nè. Rau câu này nó sẽ hơi giòn nha, nhưng khi xếp lại nó giòn, nó dễ rảy hơn là cái rau câu dẻo. Rồi tiếp tục thì mình bắt cái rau câu nước dừa tươi lên. Các bạn cũng khuấy đều, mình để cho nó sôi lên. Sôi lên chút xíu tại vì cái này ít nè. Mình để cho nó sôi bùng lên chút là được, tắt bếp. Sẽ cho một lớp mỏng ở bên dưới. Mình dùng cái khuôn vuông 18cm nha. Một lớp mỏng ở bên dưới để chút nữa mình sắp những cái lát lá dứa lên
Rồi bây giờ các bạn sẽ cuộn tròn nó lại, mình xấp lên một lớp thật là mỏng vậy nè, cái chút nữa mình cho rau câu lên. Cứ một lớp mỏng các bạn cho cái nước rau câu dừa lên để cho nó dính những cái sợi này lại á, nó không có bị bung ra. Sắp đều lên rồi cái mình rưới tiếp lên. Sắp hết luôn thì các bạn sẽ cho hết cái phần rau câu dừa lên trên luôn. Tiếp tục thì mình sẽ khuấy cái rau câu sữa dừa nè, sữa và nước cốt dừa. Thì nước cốt dừa này các bạn khuấy cho nó sôi lên một hồi nha, cho rau câu chín rồi mình hãy cho cái gói sữa tươi vô. Tại vì sữa tươi mà cho vô sớm quá nó sẽ bị mất cái mùi sữa á. Cái lớp ở dưới nó đặc thì mình hãy cho cái lớp sữa dừa lên. Mình sẽ tạo một cái đường viền màu trắng, xong rồi một chút nữa cho tiếp cái lớp lá dứa ở giữa. Cho lên. Thì mình sẽ chừa lại phân nửa nha, chút xíu nữa mình còn cho tiếp một lớp sữa lên trên mặt nữa đó, cho nó đẹp á. Rồi các bạn cũng để yên, mình chờ cho nó nguội nhẹ cái lớp này. Cái lớp màu lá dứa hồi nãy còn chừa lại nè, bắt lên trên bếp khuấy đều lại, tại vì để nãy giờ nó đông lại á. Rồi cái lớp sữa này á, nó vừa đặc các bạn sẽ gạch lên trên mặt nó vài đường vậy nè. Mình tạo cho nó có cái khía khía á. Thì mình chế cái lớp rau câu và lá dứa lên trên, nó sẽ không có bị tách lớp. Các bạn cho hết vô luôn nha. Cái lớp này mình chừa lại không có nhiều á. Cho ra hết rồi dàn mỏng ra nguyên cái khuôn để cho nó chảy đều xung quanh. Một lớp màu xanh mỏng. Rồi mình cũng để yên và mình chờ cho nó đặc lại. Tiếp tục á, thì mình sẽ cho tiếp cái lớp sữa hồi nãy nè. Cũng nấu lại trở lại cho nó tan ra, tại vì để nguội là nó sẽ bị đặc lại à. Rồi bây giờ sẽ để cho nó nguội hẳn luôn. Khuôn rau câu mình đã làm xong, nó nguội rồi. Có thể để vào ngăn mát tủ lạnh á, cho nó lạnh lạnh ăn nó ngon. Rồi sẽ lấy ra nha. Một cái món tráng miệng với nước dừa tươi, lá dứa và sữa dừa. Dễ làm mà ngon miệng nữa. Nếu mà thích cái độ giòn thì các bạn làm giống vậy, làm hoàn toàn bằng cái rau câu giòn hết luôn. Còn nếu thích cái độ mà nó dẻo dẻo á, thì cái lớp nước cốt dừa á, mình sẽ làm rau câu giòn. Còn cái lớp lá dứa và nước dừa tươi thì mình làm bằng rau câu dẻo. Thì rau câu của mình nó sẽ có hai vị dẻo và giòn. Nhưng mà giòn giòn để tủ lạnh ăn nó ngon hơn. Rồi sẽ cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ nha. Cái lá dứa mà các bạn cho nó hơi đậm màu á, thì nhìn nó đẹp hơn. Mình làm xong rồi nè. Những cái miếng rau câu đã cắt xong, cắt sẵn vậy á, cái ăn không hết các bạn cho vào trong hộp đậy kín lại, để vào ngăn mát tủ lạnh. Khi nào ăn á, thì mình lấy ra mình ăn, thì để được trong vòng 1 tuần nha. Nhìn hấp dẫn nè, không hề bị tách lớp. Cái lớp sữa dừa á, thì nhìn nó đậm, nó sẽ nổi lên cái gân màu xanh của lá dứa. Ở bên dưới á, mình dùng rau câu giòn cho nên là cái lớp nước dừa tươi nó không có được trong. Còn các bạn làm rau câu dẻo thì nó trong veo luôn á. Cái độ ngọt rất là vừa, giòn ngon. Mình chưa để tủ lạnh á, để tủ lạnh nó còn giòn hơn nữa. Và những cái lát mà lá dứa nãy bào ra, các bạn ăn vào nó có lớp lớp, ăn nó lạ miệng lắm. Đến đây á, thì chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.